Hello chào mọi người, giờ có con khùng giờ đó nó lấy dập nó đi gà chuột nè. Giấc giờ 12 1 trưa nó lấy dập gà chuột nè. Đó vậy nó mới chắc. Khùng nặng chưa? Vậy nó mới chắc. Thấy khùng nặng không? Đó. Khùng nặng luôn á. Đó. Bye bye các bạn. Rồi, chào các bạn, vào buổi tối nay mình đi thăm mình bắt chuột cũng nhum cho các bạn coi. Giờ khùng 1 giờ trưa mà. Khùng. Thôi đi về. Nó đi gà chuột. Ha. Thấy chưa? Chiều rồi á, 4-5 giờ chiều rồi. Giờ này giờ 4-5 giờ chiều. Giờ mới có 1 mấy à. Đang làm mà thấy mẹ luôn, kêu thôi đi trai đi gà chuột. Có ai khùng như nó không? Thế đó mọi người, mình trồng cỏ nó lên nè. Không? Lên nè. Đó, thấy chưa? Cái lên cái chưa? Hang chuột á. Con chạy á. Hello, mình trồng cỏ nè. Giờ cỏ đang lên. Bên kia cha mình và thằng con màu đỏ với thằng em mặt quần xanh bồ đồ xanh đang bằng đất. Đó nó mọi người thấy không? Mà trời nắng này cha thấy mẹ nắng thấy mẹ luôn. Miền Tây giờ nắng thấy bà nội luôn. trong mưa chích bà luôn, không mưa nè. Không biết sao á. Trồng cỏ giờ nó khô trơn thấy không? Nè nó tiếng khô nhưng mà nó sống trơn rồi. Thấy không? Thấy không? Nắng chang chang giấc trưa đem đi qua vườn bằng đất bằng bùn. Có ai rảnh rỗi như cha con tôi không? Thấy chưa? Thấy gì chưa? Đó. Rồi. Đổi tay đi, con quay đi, cha mất làm rồi. Kia luôn, đổi cameraman. Giờ tới con đoạn cha lôi cỏ nhục vô hồ. Giỏi sinh ra nông nổi. Mình đứng bên đây đi cho nó đừng cha nắng. Cỏ mình trồng qua bên vườn ta, giờ vườn ta không cho mình lôi gì nha. Lôi về nhà quăng vô hồ cho nó lành. Mình bỏ đảo đó tạm thời. Nhưng mà không cho để nữa. Lôi về đây cạo. Đúng vậy. Ôi, công đoạn quăng bùn. Con đoạn quăng bùn hơi bị dữ luôn á. Quăng cái bẹp dính một cái. Cái khùng điên nó bậy bạ chơi mà. Nắng quá giờ đi giờ. Cái tàu dừa, cái bập dừa thúi. Bập dừa thúi là lôi vô. Nó hơi bị nặng luôn á. Sống nè. Đây. Bắt gặp được con gì nè. Cái này cũng sống không ta? Trống luôn mình. Đây, dục. Có cỏ cho mình trồng. Cái gì vậy? Ê, dính này. Ây da, đậu sao nó kẹp. Ê. Ngồi đó tất cả các bạn luôn, con này con gì nè. Chắc chắn 1% các bạn có người biết, có người không. Nè, tuổi thơ luôn nè. Thọt vô cắn cái khỏi ra. Ây da, nó kẹp nè. Kẹp đau quá. Thả nó lên bờ cho nó bò xuống mé đi. Thả đây nha. Bò đi. Bò. Ôi đây con nữa chạy nè. Ở trong bọc dừa này nhiều dữ vậy. Cái lưỡi hái ở đây nè. Nhảy nổi xanh nông nổi. Nước rỉ vô nè. Xả vô rồi đó.
Rồi cỏ nó khô rồi, chết khô rồi. Bỏ vô còn sống lại nha. Xong chưa? Nó thúi hết trơn rồi. Bình. Rồi. Không ai là thiếu, không ai đủ. Đúng. Người hái bao bén luôn. Cắt là đứt, cắt là đứt. Không phải ai cũng biết cắt lưỡi hái đâu. Cắt vô tay một cái rồi tới công chuyện luôn. Này bỏ nha. Này kêu bằng cái gì cha? Này kêu bằng cái gì con quên này.